Xin chào mọi người. Thấy nhiều anh chị bình luận là mua hàng nhà em về không biết cách sử dụng, thì video này em sẽ hướng dẫn tỉ mỉ từng bước. Mọi người làm đúng như video là bay được thôi nhé. Bước 1. Gạt nắp lên, rồi cắm đầu của quả pin vào jack cắm trên thân của máy bay. Sau đó cho pin vào bên trong rồi đóng nắp lại. Sạc pin thì chỉ cần cắm đầu pin vào jack cắm của dây sạc rồi cắm trực tiếp vào củ điện thoại hoặc là laptop. Bước 2. Mọi người chuẩn bị bao quả pin tiểu nhỏ rồi lắp vào điều khiển. Bước 3. Dùng lọ keo được tặng dán cố định hai cánh trên của máy bay để khi bay không bị rơi. Bước 4. Bật công tắc của máy bay và công tắc của điều khiển, rồi gạt cần bên trái lên xuống 2-3 lần để máy bay nhận tín hiệu. Có hai cách để bay. Cách 1. Mọi người dùng lực tay phi nhẹ máy bay lên, kết hợp cần điều khiển bên tay trái để tăng tốc. Sau khi máy bay bay lên rồi thì lúc này mọi người giảm cần bên trái xuống, rồi sử dụng cần bên phải để ngoảnh trái hoặc là ngoảnh phải. Đối với cách thứ hai cũng tương tự như vậy. Mọi người đặt máy bay xuống một mặt phẳng, sau đó tăng hết cỡ cần bên trái lên. Sau khi máy bay bay lên rồi thì giảm cần trái và chỉnh cần bên phải là được. Lưu ý, khi máy bay bay lên rồi phải giảm cần bên trái xuống rồi mới dùng cần bên tay phải, nếu không máy bay sẽ cắm đầu xuống đất. Chúc mọi người có những chuyến bay thành công. Anh chị nào mua hàng thì bấm ngay xuống phía bên dưới nhé.